Trong một thế giới nơi con người đã quen với xác sống, người ta tưởng rằng nỗi sợ lớn nhất đã qua. Nhưng không, có một nơi mà cái chết chưa bao giờ dừng lại. Một thành phố rực rỡ, giờ đã trở thành địa ngục bị lãng quên. Đó là thành phố chết, mùa 1. Nữ chính Maggie ngồi thẫn thờ, ánh mắt hướng về phía bên kia thành phố Manhattan. Những tòa nhà cao lớn, đồ sộ giờ đã phủ đầy rêu xanh. Khắp nơi là vô số thây ma lang thang, tìm kiếm con mồi. Cô thở dài mệt mỏi lấy ra một tấm bản đồ đơn giản. Dựa vào đó cô lần theo dấu vết đứa con trai bị bắt cóc. Rất có thể con trai đang ở thành phố đối diện. Đột nhiên phía sau vang lên tiếng rít ghê rợn của thây ma. Maggie lập tức chui xuống gầm cầu tàu để trốn. Nhưng cô không hề hay biết một con thây ma đang áp sát từ phía sau. Maggie vội phản công, giành lại thế chủ động. Tiếng gầm của cô vang lên kèm theo những cú đập mạnh, dồn dập, như thể muốn trút hết mọi nỗi thống khổ trong lòng. Nhưng rồi cô nhận ra một sự thật tàn nhẫn, một mình cô không thể đột nhập vào Manhattan đầy xác sống để cứu con trai. Không còn lựa chọn, cô tìm đến một quán rượu để lên kế hoạch, nhưng không ngờ tại đây, cô lại chạm mặt kẻ thù. Maggie lập tức chạy ra khỏi quán rượu, lái xe truy đuổi không chút do dự. Chẳng bao lâu sau cô chặn được hắn giữa đường. Người đàn ông đó chính là Negan, một cái tên từng rất nổi tiếng. Trước đây, hắn là thủ lĩnh của một tổ chức hùng mạnh tàn nhẫn, nhưng có luật lệ riêng. Còn hiện tại hắn là kẻ bị truy nã của các thế lực thù địch, phải sống chui lủi như một con chuột. Vì thế khi thấy Maggie, hắn lập tức bỏ chạy. Hắn nghĩ cô đến để bắt mình vì tiền thưởng. Nhưng Maggie nhanh chóng nói rõ mục đích. Vài tuần trước lãnh thổ của cô bị một băng nhóm tấn công. Con trai cô bị bắt làm con tin. Đổi lại cô phải thu thập đủ vật tư để trao đổi. Thủ lĩnh của bọn chúng là một kẻ điên tên Crash. Maggie tin rằng Negan biết hắn, bởi tiếng huýt sáo của Crash giống hệt thứ âm thanh mà Negan từng dùng. Điều đó khiến Negan không thể chối cãi, bởi trước đây thuộc hạ của hắn đều là những kẻ sống ngoài vòng pháp luật. Nếu đúng là Crash thì chưa chắc con trai Maggie còn sống. Nhưng Maggie không bỏ cuộc. Cô lần theo từng manh mối và phát hiện bọn cướp đã băng qua eo biển, tiến vào Manhattan. Có lẽ đó chính là nơi ẩn náu của chúng. Bất đắc dĩ Negan đồng ý đi cùng cô. Một phần vì những tội lỗi trong quá khứ, phần khác hắn cũng đang bị truy nã, không thể ở yên một chỗ. Đêm xuống Maggie lại mơ thấy cảnh chồng mình bị Negan giết chết. Nỗi đau đó khiến nội tâm cô rối loạn. Chỉ để cứu con trai, cô buộc phải hợp tác với chính kẻ đã giết chồng mình. Sáng hôm sau cả hai đến bến tàu, quan sát thành phố đối diện. Một tòa nhà liên tục bốc khói lọt vào tầm mắt. Maggie nói cô đã theo dõi suốt 3 ngày. Mỗi sáng và tối nơi đó đều bốc khói đúng giờ. Rất có thể đó chính là hang ổ của bọn cướp. Trong khi đó, 3 người thực thi pháp luật tàn bạo xuất hiện tại quán rượu Maggie từng ghé. Chúng đưa lệnh truy nã của Negan ra tra hỏi từng người. Hắn từng giết một thẩm phán, nên theo luật sẽ bị xử tử ở mức cao nhất. Không ai lên tiếng. Người đàn ông da đen lập tức kéo bà chủ quán ra ngoài, đe dọa đẩy bà vào hàng rào đầy thây ma. Đối diện với cái chết, bà chủ không chịu nổi và khai ra tất cả. Negan đã bị một người phụ nữ bắt đi rồi, được câu trả lời mong muốn. Nhưng chúng không hề có ý định tha mạng, mở cánh cửa sắt đẩy bà chủ vào đám thây ma. Rời khỏi quán chúng vô tình tìm thấy một manh mối. Đó là cuốn sổ ghi chép của Maggie, trong đó ghi rõ kế hoạch đến Manhattan. Không chần chừ chúng lập tức lên đường truy tìm cô. Thành phố này từng có dân số 1,5 triệu người. Khi virus bùng phát, quân đội đã phá hủy toàn bộ cầu trên toàn thành phố và các đường hầm. Giờ đây Manhattan trở thành một mê cung chết chóc bị xác sống chiếm đóng hoàn toàn. Bọn chúng đã dựa trên những thông tin trước đó trong lệnh truy nã, bắt Negan là một mệnh lệnh chết chóc. Lúc này một cảnh sát trẻ đang đi xả lũ thì bị Maggie ẩn nấp trong bóng tối bắt được, thì ra cô và Negan đã trốn trong rừng chờ thời cơ. Không lâu sau, người cầm đầu Nick nghe tiếng động cơ của con tàu, liền nổi điên muốn bắn, thì thấy em trai bị khống chế, không còn cách nào khác, hắn buộc phải quay lại, tìm thuyền truy đuổi họ đến Manhattan. Trên biển Negan nhanh chóng xác định phạm vi bắn tỉa. Hắn định đẩy con tin xuống biển, nhưng Maggie lập tức ngăn lại. Vì có lẽ giữ hắn còn có ích. Negan tỏ ra khó chịu. Hắn nói thẳng, với thái độ luôn chống đối như vậy, hai người không thể hợp tác, vì cô vẫn còn ôm mối hận giết chồng. Rồi hắn chỉ vào những xác chết trôi nổi trên mặt biển, hỏi Maggie một câu lạnh lùng, trong từng ấy năm cô đã giết bao nhiêu người chồng, người cha của kẻ khác. Maggie im lặng. Negan cũng không nói thêm. Hắn từ bỏ ý định giết con tin. Trong vô thức, cuối cùng chiếc thuyền cập bến Manhattan. Nhưng ngay khi đặt chân lên bờ, cả ba đều nhận ra điều gì đó không ổn. Đường phố đầy rẫy những cánh tay bị chặt rời, nhưng lại không hề thấy một con thây ma nào. Chàng trai trẻ muốn nhân cơ hội bỏ trốn, nhưng lập tức bị Negan đánh gục. Maggie cảnh cáo hắn nên thành thật chút đi, rồi dẫn cả hai tiến về phía tòa nhà đang bốc khói. Khi đi ngang qua một chiếc xe, đột nhiên một tiếng động lớn vang lên, một con thây ma từ trên trời rơi xuống. Cả ba hoảng loạn, lập tức chạy vào trú dưới mái nhà gần đó. Trong đầu họ dâng lên nghi ngờ, vẫn chưa thể bình tĩnh. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Chẳng lẽ xác sống đã tiến hóa, mà phía sau lưng là một căn phòng đầy thây ma bị nhốt kín? Không kịp suy nghĩ, họ tiếp tục chạy, nhưng rồi từ trên cao hàng loạt thây ma bắt đầu rơi xuống. Cho đến khi chạy được đến nơi an toàn, họ vừa thở phào nhẹ nhõm thì phát hiện có người cố ý ném xác chết từ trên các tòa nhà xuống. Thảo nào đường phố đầy rẫy những cánh tay bị gãy, nhưng kỳ lạ là lại không hề thấy thây ma xuất hiện. Đúng lúc đó, từ phía xa vang lên một âm thanh lúc có lúc không. Một chiếc xe nhỏ bật nhạc ầm ĩ chạy ngang qua, theo sát phía sau là cả một đàn thây ma đông đặc.
Hóa ra, những người sống sót ở đây đang dọn dẹp đường phố bằng cách tạo tiếng ồn để dẫn dụ zombie đi nơi khác. Nhận ra điều đó, nhóm Maggie lập tức trốn vào một đống rác gần đó, nhưng rồi cảm thấy có thứ gì đang bò khắp trên cơ thể. Nhìn xuống toàn bộ túi rác đều là xác người, côn trùng lúc nhúc dày đặc, tiếng động khi họ cố thoát ra, ngay lập tức thu hút một lượng lớn thây ma kéo đến. Ngay khoảnh khắc nguy cấp, tiếng súng nổ dồn dập như thủy triều, đám thây ma bị quét sạch trong chớp mắt. Không kịp suy nghĩ, Maggie và Negan lập tức kéo nhau chạy vào một tiệm giặt khô gần đó để ẩn nấp. Negan nghi ngờ đó có thể là kẻ thù đang truy sát mình, và đúng như hắn đoán, hai tên cảnh sát khi nãy đã lần theo dấu vết đến đây. Chúng lặng lẽ tiến vào tiệm giặt khô, sau khi cố giết những thây ma còn sót lại, chúng liền phát hiện ra nơi ẩn nấp của nhóm Negan. Anh da đen Nicky vừa tìm kiếm, vừa thuyết phục, hắn tự giới thiệu mình là cảnh sát từ một thị trấn nhỏ, chỉ đến đây để bắt Negan. Bất ngờ một con thây ma từ móc treo quần áo lao ra, ngay lập tức bị hạ gục. Nhóm Negan cũng bị một con thây ma phát động tấn công, kẻ chịu trận là chàng cảnh sát. Negan buộc phải ra tay cứu, nhưng cũng chính hành động đó đã làm lộ vị trí của họ. Một tiếng súng vang lên, Nicky bắn nhằm em trai hắn. Âm thanh quá lớn, đám xác sống bên ngoài lập tức phá cửa tràn vào. Một tên trong nhóm Nicky bị nhấn chìm ngay tại chỗ. Trong bóng tối, Maggie lặng lẽ vòng ra phía sau Nicky, nhưng hắn phản ứng cực nhanh, chỉ trong tích tắc Maggie bị đè xuống đất. Lần này cô thậm chí không kịp dùng vũ khí quen thuộc, nhưng Maggie không bỏ cuộc. Cô dùng dây chuyền phản công, thoát khỏi kìm kẹp và lập tức đánh gục Nicky xuống đất. Khi cô chuẩn bị ra đòn tiếp theo, Nicky đã biến mất không dấu vết. Không còn lựa chọn, Maggie buộc phải theo Negan trốn vào một nhà kho gần đó. Trong bóng tối, họ đốt lên một que diêm, ánh lửa vừa lóe sáng, một bà lão từ trong góc tối xuất hiện, thổi tắt ngọn lửa ngay lập tức. Và Henry, con trai Maggie, lúc này đang bị giam giữ trong một tòa nhà nào đó. Kẻ cầm đầu Crush lần này lại tỏ ra có phần e dè trước đứa trẻ yếu ớt. Đột nhiên một tên thuộc hạ chạy đến báo cáo có tù nhân trốn thoát. Crush lập tức dẫn đàn em lên sân thượng. Tên tù nhân người đầy máu, hắn nhìn quanh, cuối cùng tìm thấy một con đường sống, đó là liều mạng trượt qua sợi dây thép về phía tòa nhà đối diện. Nhưng Crush lại cười khá vui vẻ, lấy ra một chiếc kìm từ thuộc hạ, cắt đứt sợi dây. Tên tù nhân rơi xuống, biến mất trong bóng tối. Crush chế nhạo, đây là người thứ 20 trong tháng này. Quay lại với Maggie và Negan, họ bị mắc kẹt trong một căn phòng kín. Nhưng điều đáng sợ là họ không hề hoảng loạn trước thây ma, thứ họ quan tâm lại là hành lý bị đánh cắp. Trước đó, ngay khi ánh lửa vừa bùng lên, bà lão bất ngờ tấn công, khiến Maggie và Negan vô cùng đau đầu, cảnh cáo phải trả lại hành lý ngay lập tức. Nhưng thay vì thương lượng, bà ta ném thẳng một con thây ma từ trên cao xuống. Nhìn đống xác chồng chất, Negan chỉ biết thở dài. Cuối cùng hắn buộc phải đi theo bà lão, chọn nhún nhường, vì ai biết được sự kiện gì sẽ xảy ra trong tương lai. Và rồi cả hai đứng sững mắt mở to, nhìn bà lão đu dây thép một cách cực kỳ điêu luyện, lướt sang tòa nhà đối diện. Sau đó bà ta ném đầu dây ngược trở lại, rõ ràng bà đang giúp họ thoát thân. Phía sau đám thây ma đang tiến lại gần. Không còn thời gian, Negan bám chặt dây cáp, an toàn sang bên kia. Maggie không dám lơ là dù chỉ một giây, cô theo sau. Loại hình di chuyển này cực kỳ nguy hiểm, luôn tiềm ẩn nguy cơ nhất định, nhưng vẫn an toàn hơn nhiều so với việc đi dưới mặt đất. Quả thật trí tuệ con người là vô biên. Trong môi trường khắc nghiệt nào, con người đều nghĩ ra cách để sống sót hiệu quả nhất. Thật ra bà lão đầu bù tóc rối không hề có ý cướp bóc. Sau khi chọn vài món cần thiết, bà còn đưa cho họ trứng bồ câu nướng. Negan chấp nhận trao đổi, rồi thử hỏi liệu bà có thể dẫn họ đến tòa nhà đang bốc khói không. Bà lão liên tục xua tay trong sợ hãi. Dù không hiểu bà lão nói gì, Negan vẫn nhận ra nơi đó cực kỳ nguy hiểm. Maggie đứng một bên bắt đầu lo lắng. Mục đích của chuyến đi là tìm con trai. Cô tin rằng con trai mình đang bị giam ở chính nơi đó. Bất ngờ bà lão ra hiệu gọi hai người đi theo. Sau khi đi xuống hơn 10 tầng cầu thang đá, một cô gái cầm máy quay bất ngờ xuất hiện. Hóa ra bà lão đã đưa họ đến một căn cứ của người sống sót. Ngay lập tức Negan ra hiệu hạ vũ khí. Hắn có năng lực những tình huống như thế này, rồi nói mình đến đây vì thiện chí, không hề có ác ý. Giọng điệu nửa thân thiện, nửa đe dọa. Gã đầu chọc ở đây không tin. Hắn tuyên bố họ đã có hàng chục nghìn người đồng hành. Maggie nhanh chóng ứng biến. Cô nói dối rằng họ gặp bão trên biển, chỉ tình cờ đến đây tìm nơi trú ẩn. Negan đứng bên cạnh thở dài. Mọi chuyện diễn ra đúng như hắn dự đoán. Hành lý của họ bị gã đầu chọc tịch thu. Sau đó cả hai còn bị nhốt vào một phòng tắm ở cuối hành lang. Maggie vô cùng khó chịu với cách họ đối xử với mình, nhưng Negan lại tỏ ra quen thuộc. Với hắn đây chính là quy luật của những cộng đồng sống sót, muốn được tôn trọng phải thể hiện sức mạnh. Lời nói dối về cơn bão chỉ khiến họ trông yếu đuối hơn, nhưng Maggie có lý do riêng. Cô không đến đây để kết bạn, cô chỉ muốn cứu con trai mình. Negan hiểu điều đó. Và rồi hắn bắt đầu kể về quá khứ của Crush. Khi virus zombie bùng phát, Crush đã trải qua những biến cố vô cùng bi thảm. Chính vì vậy Negan đã đưa hắn về, gia nhập băng nhóm. Để duy trì quyền lực, Negan buộc phải thể hiện sự tàn nhẫn. Và Crush đã học được tất cả. Không chỉ vậy, hắn còn trở nên cực đoan, bệnh hoạn hơn cả thầy của mình. Chính vì không thể kiểm soát, Negan đã từng cố giết Crush, nhưng chỉ bắn trúng tay hắn. Nghe đến đây Maggie hơi choáng. Đúng lúc đó tiếng bước chân dồn dập vang lên bên ngoài. Khi cả hai bước ra, họ thấy cư dân đang vội vã thu dọn đồ đạc. Rõ ràng họ đang chuẩn bị bỏ chạy đi nơi khác. Gã đầu chọc lập tức chỉ vào Negan,
đe dọa, chính hai người đã dẫn bọn cướp đến đây. Negan tỏ vẻ bất ngờ, rồi lợi dụng lúc hắn mất cảnh giác, Negan liền ra tay siết cổ gã, khống chế hoàn toàn. Chỉ cần một chút lực, hắn có thể giết chết ngay tại chỗ. Nhưng hắn không làm vậy, mà dùng cách này để chứng minh một điều, mình không đến đây để gây chiến. Gã đầu chọc lập tức thay đổi thái độ. Hắn ra lệnh trả lại hành lý cho Negan, nhưng chưa kịp ổn định, một nhóm cướp đội mũ bảo hiểm bất ngờ xông vào. Lúc này nhóm của Negan lập tức ẩn nấp trong bóng tối, chờ đúng thời cơ, tấn công dồn dập. Bọn cướp không kịp phản ứng, toàn bộ bị đánh úp. Cả nhóm an toàn thoát ra ngoài, cư dân cũng có đủ thời gian để sơ tán. Nhưng một tên cướp vẫn bám theo, hắn bắt cóc bà lão. Negan cố gắng khuyên can, nếu mày giết người, mày cũng sẽ chết. Nhưng tên kia rất điên rồ, đâm thẳng vào bà lão. Negan lập tức lao tới, tóm lấy tên cướp, đập hắn tơi tả. Cơn giận dữ trong Negan gần như bùng nổ. Gã đầu chọc cũng rất đau lòng, giải thoát cho bà lão. Đúng lúc đó tiếng động cơ xe gầm rú vang lên bên ngoài. Negan lập tức cảnh báo, quân tiếp viện của bọn cướp đã đến, không còn thời gian. Và rồi hắn đưa ra một quyết định liều lĩnh, dùng chính mình làm mồi nhử. Maggie đứng nhìn theo bóng lưng Negan đến thất thần, quyết định đi theo xem sao. Khi quân tiếp viện vừa đến nơi, bỗng nhiên trên lầu vang lên tiếng đập kính. Hóa ra Negan đã bắt tên cướp khi nãy làm con tin. Mọi người đều rất ngạc nhiên, nhưng vẫn chưa xong đâu. Negan dí dao vào cổ con tin, khiêu khích một cách trắng trợn. Ngay cả những tên cướp tàn bạo nhất cũng chưa từng thấy cảnh tượng kinh khủng như vậy. Chúng chùn bước, rồi rút lui. Negan vẫn bình tĩnh quay lại, ra lệnh cho Maggie rời đi ngay lập tức. Nhưng lúc này, không chỉ Maggie mà cả những cư dân xung quanh đều nhìn Negan như một con quái vật. Trong thế giới tận thế này, càng điên loạn càng đáng sợ. Tên đầu chọc lúc này mới nói ra sự thật. Họ không hề có hàng nghìn đồng minh, chỉ là những người dân thường bị bọn cướp săn đuổi, những kẻ đội mũ bảo hiểm giống như thợ săn. Còn con người chỉ là con mồi. Maggie lúc này nội tâm hoàn toàn rối loạn, bởi những tên cướp đó, tất cả đều là người của Krat. Tên đầu chọc gật đầu xác nhận, Krat là kẻ thù chung của tất cả. Trước đây họ chỉ biết trốn tránh, nhưng bây giờ không còn lựa chọn nào khác, họ buộc phải liên minh, chiến đấu. Và cứ thế Maggie, Negan cùng những người dân chuẩn bị bước vào cuộc chiến sống còn ngay trong thành phố chết chóc, được băng nhóm Krat cai trị. Trong khi đó cảnh sát Nicky vẫn mắc kẹt trong thành phố, nhưng hắn không may mắn như vậy. Xung quanh chỉ toàn thây ma lang thang, hắn thậm chí không có cơ hội nhặt lại vũ khí. Cuối cùng hắn buộc phải rời khỏi tiệm giặt khô, nhưng mục đích của hắn không phải là bắt Negan nữa, mà là trở về ngôi nhà cũ của mình. Dựa vào ký ức mơ hồ, hắn tìm đến đúng địa chỉ. Sau khi phá cửa, đột nhập vào nhà, việc đầu tiên là dùng tủ chặn cửa lại, rồi hắn bắt đầu quan sát. Mọi thứ vẫn còn nguyên vẹn, nhưng người thân không còn nữa. Hắn nhớ trong tủ có một khẩu súng, nhưng nó đã bị lấy mất. Đúng lúc đó trong phòng ngủ có một bóng người. Hắn tiến lại gần từng bước nặng nề. Hắn thấy rõ em trai hắn đã chết trên ghế. Dựa vào dấu vết có lẽ cậu đã tự sát trong tuyệt vọng. Nicky phủ khăn lên thi thể em mình, rồi nhặt khẩu súng dưới đất lên. Đúng lúc đó bên ngoài vang lên tiếng gầm của thây ma. May mắn cửa đã bị chặn, hắn nhanh chóng tìm lối thoát khác trốn đi. Nhưng xui xẻo chưa đi được bao xa, hắn đã kích hoạt một cái bẫy. Cơ thể bị mắc vào một cái lưới, treo lơ lửng. Khi màn đêm buông xuống, dưới chân là cả một bầy thây ma đói khát. Đúng lúc đó một chiếc xe dừng lại gần đó. Những kẻ đội mũ bảo hiểm bước xuống, bình tĩnh đi tới, giết sạch đám thây ma như cắt rau củ. Chúng hạ Nicky từ trên bẫy xuống. Tên cầm đầu từ từ tháo mũ. Đó chính là kẻ điên Krat. Thì ra thứ đáng sợ nhất trong thành phố chết không phải là zombie, mà chính là những tên cướp địa phương hung ác và tàn bạo này. Trên đây là nội dung sơ lược tập 1 và 2 của Thành phố chết mùa 1. Câu chuyện bắt đầu rõ ràng hơn, hai nhân vật chính Maggie và Negan sẽ phải hợp tác với những người dân bị áp bức để chống lại Krat. Và màn thể hiện của Negan thực sự gây ám ảnh. Trong thế giới hậu tận thế đây là quy luật, kẻ mạnh nuốt chửng kẻ yếu. Nếu bạn muốn biết diễn biến các tập tiếp theo thì đừng rời mắt và đừng quên like, share để ủng hộ mình để mình có động lực kể tiếp những phần còn lại nhé. Cảm ơn các bạn.